Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Sinh Muôn Nơi. Nếu ở video trước chúng ta đã cùng nhau khám phá Bemelsa, ngôi chùa cổ kính, uy nghiêm ẩn mình giữa núi rừng tĩnh lặng của Busan, thì hôm nay Sinh sẽ đưa mọi người đến với một trải nghiệm tâm linh hoàn toàn đối lập. Bạn có tin rằng một ngôi chùa mà mỗi buổi sáng những tia nắng bình minh sẽ chiếu thẳng vào tượng Phật, một nơi mà hơi thở của biển cả lại chính là âm thanh tụng kinh của thiên nhiên không? Chúng ta sẽ cùng nhau đến với Hedong Gyeonggumsa, ngôi chùa ngàn năm bên bờ biển. Khác biệt hoàn toàn với không khí trầm mặc của Bemelsa trên núi, Hedong Gyeonggumsa là một tuyệt tác kiến trúc độc đáo và ấn tượng, nơi bạn có thể vừa nghe tiếng sóng vỗ rì rào, vừa ngắm nhìn Phật Quan Âm giữa biển khơi bao la. Người dân địa phương truyền tay nhau rằng đây là nơi những ước nguyện chân thành nhất dễ dàng trở thành hiện thực. Trong video này, Sinh sẽ cùng bạn khám phá từng góc độ tuyệt đẹp của ngôi chùa này, từ con đường 108 bậc thang gột rửa tâm hồn đến sự linh thiêng của Phật Dược Sư giữa làn gió biển. Nếu bạn yêu thích những chuyến phiêu lưu khám phá cùng Sinh Muôn Nơi, đừng quên ấn like video này, chia sẻ cho bạn bè và quan trọng nhất là đăng ký kênh ngay hôm nay và nhấn vào biểu tượng chuông để không bỏ lỡ bất kỳ hành trình thú vị nào tiếp theo. Cảm ơn và chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. Bắt quân chỗ thả xe đó. Dạ. Ok. Nếu Những quang cảnh này quen các bạn. Hàng quán tấp nập, người dân thì đông đúc, y như đang ở Việt Nam các bạn. Bình thường ở trong trung tâm thành phố thì vắng tanh các bạn, trừ cái khu chợ đêm này nọ thôi, chứ còn ban ngày ngoài đường vắng tanh. Nhưng mà tới đây thì rất là nhộn nhịp đông đúc. Đây là dãy tượng 12 con giáp thập nhị thần tướng. Còn đây là tháp giao thông, một tòa tháp đá cao 7 tầng. Đây là bản hướng dẫn các hướng đi các bạn. Giờ mở cửa là 4 giờ 30 sáng và giờ đóng cửa là 21 giờ. Ở đây có một cái cổng mà cái chữ này hình như là chữ tiếng Nhật cho các bạn. Tiếp tới chúng ta sẽ đi qua 108 bậc thang, tượng trưng cho 108 phiền não, ví dụ như là khổ đau, lo âu của con người. Người Hàn Quốc người ta tin rằng mỗi bước chân đi xuống là một lần bạn bỏ lại sau lưng một nỗi muộn phiền để tâm hồn trở nên thanh tịnh khi chạm đến cửa Phật. Người rất là đông nha các bạn. Lúc mà đi vô trong đây thì rất là mát. Có lẽ là do đá và lại biển tạo ra được cái khí lạnh ở đây. Lúc đi vô thì các bạn sẽ đi xuống dốc, bởi vì chùa nằm ngay vách đá trên bờ biển. Nhưng mà lúc mà đi về thì các bạn sẽ đi lên dốc, khá là mệt nha các bạn. Ở đây tự nhiên có cái lũy tre làng nha. Ban đêm thì có những cái cột đá này, bên trong nó có đèn nha các bạn, nhìn rất là lung linh. Rồi rất tiếc là mình không có đi buổi đêm để cho các bạn thấy được.
Khi bạn đến với thế giới này, bạn đến từ đâu và bạn sẽ đi đâu khi chết? Bỏ lại tất cả của cải và chức vị ở lối vào đền thờ. Đó là những gì ghi trên 3시까지. tảng đá đó nha các bạn. 2시 반. Khi bước xuống những bậc thang đá này, bạn sẽ đi xuyên qua những tán thông xanh mát. Lối đi hơi hẹp và dốc, nhưng mỗi bước đi lại mở ra một tầm nhìn mới về phía biển xanh và những mái chùa cong vút. Chùa này khá là nổi tiếng và linh thiêng, nên rất có nhiều du khách hoặc là người dân địa phương ra tới đây để ta cầu nguyện. Chùa này được xây dựng lần đầu tiên vào năm 1376 bởi nhà sư Naon dưới triều đại Goryeo. Tên ban đầu của chùa là Bonmun. Theo truyền thuyết, trong thời kỳ đất nước bị hạn hán, nhà sư Naon đã mơ thấy thần Quan Thế Âm cưỡi rồng hiện ra. Sau đó chùa được xây dựng với niềm tin sẽ mang lại mưa thuận gió hòa. Đến năm 1974, vị trụ trì đương thời mơ thấy Phật Bà Quan Âm mặc áo trắng cưỡi rồng, nên đã đổi tên chùa thành Hayon Yongunsa, nghĩa là ngôi chùa cung điện rồng bên bờ biển phía đông. Tới đây thì có một cái ngã ba, thì mình rẽ trái trước, xong rồi lát hồi mình mới đi ra rồi đi thẳng xuống chùa nha các bạn. Chùa này từng bị phá hủy trong các cuộc xâm lược của Nhật Bản và được trùng tu tái thiết mạnh mẽ từ những năm 1930 và 1970 để có diện mạo lộng lẫy như hiện nay. Lá bồ đề bằng đồng mạ vàng. Du khách Phật tử thường mua những lá này tại quầy lưu niệm trong chùa để viết lên đó những lời cầu nguyện, tâm nguyện của bản thân và gia đình mình. Sau đó họ sẽ treo lên hai bên lối đi hoặc là những cái cổng rào như các bạn đã thấy. Trên đây là ta sẽ ghi những cái ý nguyện, tâm nguyện của mình nha các bạn. Cầu bình an, cầu cho gia đình được mạnh khỏe các thứ. Ra đây các bạn nghe thấy tiếng sóng vỗ rì rào rồi, tiếng gió biển thổi. Ở đây là một cái bãi đá. Các bạn ra đây để hít thở được cái không khí biển rất là trong lành. Và có một cái view quan sát về cái ngôi chùa rất là đẹp. Đây các bạn, một cái view nhìn ra chùa. Ngôi chùa nằm giữa vách đá, nhìn ra phía biển. Nơi đây cũng là nơi mà đón ánh nắng bình minh đầu tiên nha các bạn. Ngôi chùa dần hiện ra phía trước rồi các bạn. 108 bậc đá này thì nó không có dài,
Nhưng mà đá khá là trơn, các bạn đi cẩn thận nha. Ở đây du khách thường ném tiền xu xuống tượng Phật để cầu may mắn. Nếu bạn ném đồng xu trúng vào cái bát mà tượng Phật nhỏ trong hồ đang cầm thì điều ước của bạn sẽ trở thành sự thật. Tiếp theo chúng ta sẽ đi qua cổng may mắn. Ở dưới cổng thì có dòng chữ là đây là ngôi chùa đẹp nhất tại Hàn Quốc, chứng tỏ ngôi chùa này cũng là một địa điểm mang tính biểu tượng nhất của Busan. Bây giờ các bạn hãy theo chân mình đi tham quan ngôi chùa một vòng xem có gì không nha các bạn. Tiếp theo là mình sẽ đi ra phía sau chùa xem có gì không nha các bạn. Ở đây thì mình thấy có một ngôi miếu nhỏ nha, tượng Phật Di Lặc. Ở đây cũng có rất nhiều lá bồ đề mà mọi người treo để cầu may mắn. Phía bên đây là tượng Đức Phật Bồ Tát, biểu tượng của ngôi chùa này. Đây là một phong tục truyền thống của người dân Hàn Quốc tại ngôi chùa này. Ở đây mình thấy có rất là nhiều đèn lồng, thường đi kèm với một mảnh giấy ghi tên và địa ước của người dân. Hành trình khám phá xứ sở kim chi của mình đã khép lại tại một nơi không thể tuyệt vời hơn, chùa Hayeon, Yeongunsa. Trước khi chia tay series này, mình cũng muốn đúc kết lại 9 bí kíp thực tế mà mình đã trải nghiệm để các bạn có một chuyến đi hoàn hảo nhất. Thứ nhất là ở Hàn, Google Maps chỉ để xem vị trí thôi, không chỉ đường được. Hãy cài ngay Navermap hoặc Kakao Map để di chuyển chính xác từ tàu điện đến những con hẻm nhỏ. Thứ hai là thiên đường đồ ăn kèm. Vào quán bạn sẽ choáng ngợp vì lượng món ăn phụ hay còn gọi là banchan bưng ra cực nhiều, và đừng quên dành bụng cho các món ăn vặt lề đường nhé. Thứ ba là lao động không tuổi. Một hình ảnh rất đặc biệt là các cụ già vẫn hăng say làm việc, từ làm busy trong siêu thị đến việc bán vé tại các khu tham quan. Khác với ở Việt Nam, thường công việc này dành cho các bạn trẻ. Điều này cho thấy sự già hóa dân số cũng như đầy nghị lực của người dân nơi đây. Thứ tư là bạn đi mùa nào cũng rất là đẹp. Nếu thích lãng mạn, hãy chọn mùa xuân có hoa anh đào, hoặc mùa thu lá đỏ. Còn nếu muốn chạm tay vào tuyết, mùa đông sẽ là trải nghiệm không thể nào quên. Thứ năm là mỹ phẩm. Mua vì sự an tâm. Đừng quá mong đợi giá rẻ hơn ở Việt Nam, nhưng cái lời nhất chính là hàng chính gốc 100% và có những đợt săn sale giảm giá cho một số mặt hàng cụ thể. Thứ sáu là sâm ở đây bán rất phổ biến như là rau củ của mình vậy đó. Lưu ý nhỏ là đơn hàng trên 50.000 won, khoảng gần 1 triệu thì các bạn mới được tặng một cái túi ni lông để xách. Còn nếu không các bạn phải tự đóng thùng cạc tông và kinh đồ về nhé. Thứ bảy là xe điện Yakun. Những chiếc xe điện bán sữa chua nhỏ xinh chạy khắp con phố là hình ảnh rất lạ mắt. Hãy thử mua một chai để cảm nhận nét văn hóa đời thường của họ. Thứ 8 là mẹo dùng TikTok. Nếu các bạn xài 4G hoặc 5G mà không vào được TikTok thì cũng đừng có lo. Hãy kết nối Wi-Fi với khách sạn là bạn có thể đăng clip hoặc là xem TikTok mượt mà ngay. Thứ 9 là chi phí và mẹo tiết kiệm. Nhìn chung chi phí du lịch Hàn Quốc khá là cao. Giống như mình mua cái tiết kem nó đăng khoảng 250.000. Một cái mẹo nhỏ để tiết kiệm là bạn nên chuẩn bị sẵn những thứ vật dụng cá nhân như kem đánh răng, bàn chải hoặc các món đồ cần thiết yếu từ Việt Nam. Mua tại Việt Nam giá sẽ rẻ hơn rất nhiều so với việc vào các cửa hàng tiện lợi bên Hàn. Chúc bạn dành tiền cho những trải nghiệm thú vị hơn.
Chỉ cần biết cách chi tiêu và săn vé sớm, chắc chắn đây sẽ là chuyến đi xứng đáng đến từng đồng. Hy vọng những chia sẻ này sẽ giúp ích cho hành trình sắp tới của các bạn. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng mình nhé. Bye bye! Thank you.